Nhiều em ơi. Số 23. Họp chân giữa Họp để làm gì có tiền. Cho để mẹ về cho. À đẹp quá là có. Dạ. Bác có nhớ cái bài cô hàng xôi ơi không? Bán tôi 5.000. Anh trả tiền một chút. Bác trả áo trước để cô hàng xôi cô mặc áo dài nó đẹp. Thế là được rồi. Mày không công an thì sao nó chết à? Ngày ăn không? Không bao giờ lúc nào bà ấy không chửi được ấy. Vâng, tánh một tiết đâu đâu. Chị ơi, bác Chín của chị Thu này. Hương À, này. Hương, chị Hương gọi đi ạ. 19 đi chồng. Mày không mua cho tình yêu này. Tình yêu đấy. Ba bảy thì em Chửi cho tốt. Mỗi bát thôi hả chị ơi? ba số 2 bác. Số 22. Chào em đi. Số 23 cho xào cho em nhé. Nhiều em ơi. Số 23. Chụp làm gì? Chụp đĩa ấy à? Đĩa ớt.
ngoài trà ngoài trà Dân học này là tính tiền. đây chúng làm video Không có một miếng. Có không ít. Anh ra con nó bỏng anh ơi. Thôi cứ để mẹ bê cho. Để mẹ bê cho. Để mẹ bê cho. Anh quen bà nào đấy? Ghê. À, đẹp quá, là có sướng quá. Và có đẹp đẹp quá nha. Lên nó phát hành hiệu trên phố cổ.
เ
đi vào trong. Ô khi hả? Nghe chưa? Tao buồn mua mẹ. Hai giây à? Có 2 giây thôi à?
det är inte sant. Trên cao chẳng cần chi ngoảnh lại em vẫn đẹp dạng người tình yêu mới em ơi anh yêu em người đàn bà cũ hạnh phúc bên em cho đến hết cuộc
cái nó đây được. Tham gia được tô trộn. Alo, Bi về chưa? Biết đến đoạn nào.เดินมาแบบก็ถึงโรงแรมแล้วเนี่ยประมาณ5 นาทีถึงโรงแรมถ้าเดินที่เราเดินอ่ะตั้งแต่ตรงเนี้ยไป5 นาทีถึงโรงแรมแล้วเกือบได้กลับ Trên phòng chính mình đi. Ta đi hết nhậu rồi vô tao ngáo thở. Đi gần kinh Thôi. Áo của chị đâu? Áo chị đâu? Sao? Sao đi quên áo? Qua là chụp bên kia lại hả?
Cảm ơn. Yêu như cơn gió về mang bình yên đến khắp lối đi, nụ cười em như nắng lên cho lòng anh thêm những đắm say. Em như cánh anh giữa trời mang mùa xuân tới khắp muôn nơi. Để lòng anh luôn mong nhớ về niềm yêu dấu chân xa vời. Lời thôi anh nhé. Cái tay em cho ít thôi, đừng cho sâu vào trong quá. Khó không ạ?
bia chứ bia cũng bỏ luôn thì chết rồi. Hả?